Mến chào các bạn. Video hôm nay là một bài chia sẻ thật sâu sắc, thật gần gũi thông qua cuốn sách kinh điển Cha giàu cha nghèo của Robert Kiyosaki. Cuốn sách đã thay đổi cuộc đời của hơn 40 triệu người trên khắp thế giới. Mình đặt tên cho bài chia sẻ này là Làm việc cật lực cả đời mà vẫn mãi nghèo. Mời các bạn cùng lắng nghe, cùng suy ngẫm và cùng mình bước vào một hành trình có thể thay đổi cả quãng đời còn lại. Khi còn ở độ tuổi đôi mươi, rất nhiều người trong chúng ta tự hỏi ước mơ của mình là gì? Mình thực sự muốn làm gì để cuộc đời ý nghĩa hơn? Đi làm nhiều năm sau, chúng ta lại day dứt. Mình đã nỗ lực đủ chưa? Hay đang chỉ loay hoay với công việc lương tháng để trả nợ? Đến khi tuổi đã già, nhiều người lại cúi đầu tự hỏi nếu cứ tiếp tục thế này, liệu có bao giờ thoát khỏi vòng luẩn quẩn tiền bạc không? Liệu có nên thay đổi hay đành chấp nhận số phận? Nếu bạn đang chênh vênh giữa dòng đời, vẫn còn sống với trái tim bất định vì lo tiền bạc, vì áp lực hóa đơn, vì giấc mơ tự do tài chính cứ mãi xa vời, thì sau khi lắng nghe hết bài chia sẻ này từ cuốn sách Cha giàu cha nghèo, bạn sẽ tìm thấy đáp án cho riêng mình. Không phải là đáp án suông, mà là những bài học thực tế, những câu chuyện gần gũi, những chân lý đã được kiểm chứng qua hàng triệu con người. Cuốn sách này đã được xuất bản hơn 25 năm, bán chạy ở hơn 100 quốc gia, được dịch ra hàng chục thứ tiếng. Sở dĩ nó có sức ảnh hưởng lớn lao như vậy là bởi vì khi đọc, mỗi chúng ta đều thấy chính bóng dáng của mình trong đó. Người cha nghèo đại diện cho hàng triệu người học giỏi, làm việc chăm chỉ, nhưng vẫn mãi loay hoay với tiền bạc. Và người cha giàu, người ít học nhưng hiểu rõ cách để tiền bạc phải làm việc cho mình. Cha giàu cha nghèo kể về hành trình của chính Robert Kiyosaki. Với hai người cha ruột là nhân viên chính phủ, học vấn cao, luôn dạy con, học giỏi để có việc làm tốt, kiếm tiền nhiều. Còn cha nuôi, cha của bạn Mike, là doanh nhân thành đạt, ít học nhưng giàu có, dạy con học cách để tiền làm việc cho mình. Câu chuyện bắt đầu từ năm Robert 9 tuổi, khi cậu bé quyết định học theo cha giàu để hiểu về tiền bạc. Đây không chỉ là một cuốn sách, mà là một câu chuyện thực tế, đơn giản nhưng thấm thía, thay đổi hàng triệu trái tim. Và đây cũng chính là con đường tài chính của tác giả, người đã từ hai bàn tay trắng trở thành triệu phú, rồi dạy lại cho hàng triệu người cách thoát khỏi cái bẫy rat race, vòng luẩn quẩn làm việc suốt đời chỉ để trả nợ. Hãy cùng mình đi sâu vào những bài học ý nghĩa nhất từ cuốn sách này. Mình sẽ cùng các bạn nghiền ngẫm, phân tích từng lớp, xem những bài học mà tác giả Kiyosaki đã nói, những câu chuyện để các bạn dễ hình dung và dễ áp dụng hơn vào cuộc sống. Bài học số 1. Người nghèo làm việc vì tiền, người giàu buộc tiền phải làm việc cho mình. Đây là bài học nền tảng, là khởi đầu của mọi thay đổi. Trong sách Robert 9 tuổi, cha giàu hứa dạy cách làm giàu nhưng trả lương chỉ 10 xu một giờ, một mức lương cực thấp vào năm 1956. Hai đứa trẻ làm việc cật lực 3 giờ mỗi thứ bảy, lau chùi, sắp xếp hàng hóa dưới cái nắng bụi bặm. Sau 3 tuần, chúng nhận 30 xu và chán nản muốn nghỉ việc. Cha giàu không giận mà dùng chính sự giận dỗi ấy để dạy. Con đang học bài học đầu tiên. Người nghèo làm việc vì tiền, người giàu buộc tiền phải làm việc cho mình. Hãy hình dung nhé, cha ruột Robert, cha nghèo luôn nói, học giỏi để có việc làm tốt, kiếm nhiều tiền. Ông làm việc cật lực, lương cao nhưng vẫn thiếu trước hụt sau. Luôn phàn nàn, tôi không mua nổi cái đó. Còn cha giàu thì cấm con nói, tôi không mua nổi, mà phải hỏi làm sao để mua được cái đó. Một câu hỏi bắt buộc bộ não phải suy nghĩ, phải tìm cách. Cha giàu giải thích, hầu hết mọi người thức dậy, đi làm, nhận lương, trả hóa đơn, rồi lại đi làm. Họ làm vì tiền, tiền vào túi rồi lại hết. Họ là nô lệ của tiền. Còn người giàu thì tạo ra tài sản, những thứ bỏ tiền vào túi họ mỗi tháng, dù họ có làm việc hay không. Các bạn thấy không? Đây chính là khác biệt giữa làm việc vì tiền và tiền làm việc cho mình. Chúng ta có nghe câu nói, phi thương bất phú, làm ruộng thì không giàu, buôn bán mới giàu, không phải vì ruộng xấu,
mà vì ruộng chỉ có thu hoạch một mùa, còn buôn bán là để tiền sinh sôi. Người xưa cũng vậy, tiền không sinh ra tiền mà trí tuệ mới sinh ra tiền. Cha giàu chính là người dùng trí tuệ để buộc tiền phải làm việc. Trong sách, Robert và May sau khi không được trả lương nữa đã nghĩ ra cách mở thư viện truyện tranh từ những cuốn sách thừa của cửa hàng. Chúng thu 10 xu mỗi đứa trẻ vào đọc, kiếm được 9,5 đô mỗi tuần mà không cần có mặt ở đó. Đó là tài sản đầu tiên. Tiền vẫn chảy vào túi dù hai đứa đang chơi bóng chày. Hãy tự hỏi mình ngay lúc này, mỗi tháng tôi đang làm việc vì tiền hay tiền đang làm việc cho tôi? Hầu hết chúng ta đang ở vế trước, lương tháng, thưởng, rồi chi tiêu hết. Đó là rat race, cái bẫy chuột chạy vòng tròn. Cha giàu gọi đó là cái bẫy lớn nhất của cuộc đời. Lo sợ không có tiền, đi làm, nhận lương, chi tiêu, lại lo sợ. Nhưng nếu bạn bắt đầu xây dựng cột tài sản, dù chỉ nhỏ thôi, thì dần dần tiền sẽ làm việc cho bạn. Như câu nói của Benjamin Franklin, tiền giống như phân bón, không rải ra thì chẳng sinh sôi. Hoặc câu tục ngữ có câu, có tiền mua tiên cũng được, nhưng phải biết cách để tiền sinh lời. Bài học này mình muốn nhắc lại nhiều lần vì nó quan trọng nhất. Cha giàu dạy đừng bao giờ làm việc vì tiền, hãy để tiền làm việc cho con. Và ông chứng minh bằng chính cuộc đời ông. Ông ít học nhưng có nhiều công ty, bất động sản. Tiền chảy về mà không cần ông có mặt. Các bạn thân mến, nếu hôm nay bạn đang làm việc 8 đến 10 giờ mỗi ngày mà cuối tháng vẫn thiếu, hãy dừng lại một phút và tự hỏi mình đã xây dựng tài sản hay chỉ xây dựng chi phí. Đó chính là lúc để thay đổi. Bài học số 2. Tại sao phải học kiến thức tài chính? Sự khác biệt giữa tài sản asset và tiêu sản liability. Đây là bài học cốt lõi khiến cuốn sách trở thành kinh điển. Cha giàu vẽ hai sơ đồ đơn giản: tài sản, những thứ bỏ tiền vào túi bạn; bất động sản cho thuê, cổ phiếu được trả cổ tức, công ty, bản quyền, vân vân; tiêu sản, những thứ lấy tiền ra khỏi túi bạn: nhà ở tự ở, xe hơi, đồ xá xỉ, nợ tín dụng. Ông nói, người giàu mua tài sản, người nghèo và trung lưu mua tiêu sản mà cứ tưởng là tài sản. Ví dụ kinh điển trong sách, ngôi nhà, hầu hết mọi người nghĩ mua nhà là đầu tư lớn nhất. Cha nghèo đồng ý, nhưng cha giàu nói ngôi nhà là tiêu sản vì mỗi tháng nó lấy tiền ra trả góp, thuế, sửa chữa, điện nước. Còn nếu bạn mua nhà cho thuê, tiền thuê vào túi bạn, đó mới là tài sản. Cha giàu vẽ vòng quay tiền mặt: người nghèo, thu nhập, chi phí, hết sạch; người trung lưu, thu nhập tăng, mua nhà to hơn, xe xịn hơn, chi phí tăng theo, vẫn kẹt trong rat race. Người giàu, thu nhập từ tài sản, đầu tư thêm vào tài sản sinh sôi, tự do tài chính. Đây là lý do tại sao bác sĩ, luật sư, kỹ sư lương cao mà vẫn nợ nần. Họ mua tiêu sản, nhà to, xe sang mà gọi đó là thành công. Nhưng cha ruột Robert, ông có bằng thạc sĩ nhưng vẫn luôn thiếu tiền vì chi phí luôn đuổi kịp thu nhập. Ở Việt Nam mình hay thấy nhiều bạn trẻ vay ngân hàng, mua nhà, mua xe để lên đời, rồi cả đời trả nợ. Ca dao ta có câu, ăn chắc mặc bền, nhưng với tiền bạc phải là làm tiền sinh tiền. Khổng Tử có dạy, học mà không nghĩ thì uổng, nghĩ mà không học thì nguy. Áp dụng vào tài chính, biết kiến thức tài chính mà không hành động thì uổng, còn không học thì cả đời nguy nan. Cha giàu nhấn mạnh học cách đọc số, đọc báo cáo tài chính. Hầu hết mọi người mù tài chính nên mới nghèo. Ông dạy con trai từ nhỏ, mỗi đô la vào cột tài sản là một nhân viên làm việc 24/7 cho con. Hãy thử bài tập nhỏ ngay hôm nay, liệt kê tất cả những gì bạn sở hữu. Cái nào thực sự bỏ tiền vào túi bạn mỗi tháng, đó là tài sản, còn lại là tiêu sản. Bắt đầu giảm tiêu sản, tăng tài sản. Dù chỉ mua một cuốn sách, một khóa học về đầu tư hay một cổ phiếu nhỏ. Đây là chìa khóa mở cửa tự do. Nếu bạn nắm được, cuộc đời sẽ khác hẳn. Bài học số 3. Hãy nghĩ đến việc kinh doanh của riêng chính mình. Mind your own business. Cha giàu dạy một điều thật sâu sắc, thật đau đáu.
Hầu hết mọi người suốt đời làm việc cho kinh doanh của người khác. Họ cật lực xây dựng tài sản cho ông chủ, trả lãi cho ngân hàng, nạp thuế cho chính phủ, mà quên mất rằng chính họ đang bỏ qua việc xây dựng kinh doanh của riêng mình. Họ mang hết sức lực, trí tuệ, thời gian để làm giàu cho người khác, rồi cuối tháng nhận về một khoản lương vừa đủ để trả hóa đơn, vừa đủ lo toan, và lại tiếp tục vòng quay ấy. Cha giàu khuyên thật dịu dàng nhưng kiên quyết: hãy giữ việc làm hàng ngày để có thu nhập ổn định. Nhưng từ hôm nay, hãy bắt đầu xây dựng kinh doanh riêng, tức là xây dựng cột tài sản của chính con. Không phải bỏ việc ngay lập tức, không phải mạo hiểm điên cuồng, mà là dành thời gian, dành tâm trí cho những thứ thực sự thuộc về mình. Hãy nhìn vào chính cuộc đời của Robert Kiyosaki. Dù ban đầu ông làm nhân viên bán máy photocopy cho Sears, lương tháng chẳng bao nhiêu, ông vẫn lặng lẽ xây dựng công ty riêng, mua bất động sản, tạo ra những dòng tiền chảy vào túi mình dù ông có mặt hay không. Đó chính là sự khác biệt. Còn Ray Kroc, người sáng lập McDonald's, được cha giàu trích dẫn như một bài học sống động. Khi Ray nói chuyện với sinh viên MBA, ông hỏi: tôi kinh doanh cái gì? Mọi người cười và đáp: hamburger chứ. Nhưng Ray mỉm cười: không, tôi kinh doanh bất động sản. Ông bán hamburger để kiếm tiền, nhưng ông mua vị trí đất đai, xây dựng hệ thống franchise để tiền từ bất động sản chảy về mãi mãi. Đó là nghĩ đến việc kinh doanh của chính mình. Ở Việt Nam mình thấy rất nhiều bạn trẻ, những công nhân giỏi giang, những nhân viên văn phòng chăm chỉ, làm việc từ sáng đến tối, tăng ca, làm thêm, nhưng cuối cùng vẫn không giàu lên. Họ xây dựng đế chế cho ông chủ, cho công ty nước ngoài mà quên mất chính mình. Ông bà ta đã dạy từ bao đời: làm thuê không giàu, làm chủ mới giàu. Nhưng làm chủ không nhất thiết phải bỏ việc ngay hôm nay. Hãy bắt đầu thật nhỏ, thật khiêm tốn, bán hàng online vào buổi tối, đầu tư chứng khoán một phần lớn nhỏ, cho thuê một căn phòng trống, hay thậm chí bắt đầu một ý tưởng kinh doanh online chỉ với chiếc điện thoại. Mỗi đô la, mỗi giờ bạn dành cho cột tài sản của riêng mình, chính là bạn đang xây dựng tương lai tự do của chính bạn. Cha giàu nhắc đi nhắc lại: tập trung vào cột tài sản, mỗi đô la vào đó là xây dựng tương lai. Các bạn thấy không, khi bạn nghĩ đến việc kinh doanh của chính mình, bạn không còn là nô lệ của lương tháng nữa. Bạn trở thành người chủ của dòng tiền, của cuộc đời mình. Bài học số 4: lịch sử thuế và sức mạnh của công ty. Tiếp nối bài học ấy, cha giàu dẫn chúng ta ngược dòng lịch sử để hiểu về thuế. Khoản chi lớn nhất trong đời người. Người giàu dùng công ty như một lá chắn pháp lý thông minh để bảo vệ tài sản và giảm thuế hợp pháp. Cha giàu dạy rõ ràng: người nghèo trả thuế trước, người giàu trả thuế sau. Hàng trăm năm trước, thời kỳ thuyền buôn, những người giàu đã biết thiết lập các liên minh, các công ty để hạn chế rủi ro và tối ưu thuế. Công ty cho phép khấu trừ chi phí hợp lý, mua xe công ty, đi công tác, thậm chí một phần chi phí sinh hoạt nếu đúng quy định. Cha nghèo với thu nhập từ lương phải trả thuế cao nhất ngay từ đầu, vì lương là thu nhập kiếm được. Còn cha giàu dùng công ty để nhận thu nhập từ tài sản, cổ tức, cho thuê, lợi nhuận kinh doanh, và thuế ở mức thấp hơn nhiều. Câu nói hay mà cha giàu để lại: thuế khoản chi lớn nhất trong đời người. Học cách giảm nó hợp pháp chính là học cách làm giàu. Không phải trốn thuế, mà là hiểu luật, dùng luật để bảo vệ chính mình. Khi bạn có công ty riêng, bạn không còn là cá nhân phải gánh hết, mà là một thực thể pháp lý thông minh hơn. Bài học số 5: người giàu tạo ra tiền. The rich invent money. Đây là bài học khiến trái tim mình rung động mạnh mẽ nhất, vì nó như một lời nhắc nhở dịu dàng nhưng đầy sức mạnh. Người giàu không ngồi chờ cơ hội đến gõ cửa. Họ dùng trí óc, dùng kiến thức tài chính để chủ động tạo ra cơ hội cho chính mình. Họ thấy những thứ mà người khác không thấy, không phải vì họ may mắn hơn, mà vì họ đã rèn luyện tư duy để nhìn nhận thế giới theo cách khác biệt. Trong sách, Robert Kiyosaki kể về cách ông mua bất động sản giá rẻ, những ngôi nhà bị bỏ hoang hay bị siết nợ, rồi cải tạo lại, cho thuê và tạo ra dòng tiền ổn định chảy về túi mình hàng tháng. Ông dùng từ nợ tốt, vay tiền từ ngân hàng để mua tài sản sinh lời, thay vì nợ xấu như vay mua xe hơi sang trọng hay đồ tiêu xài.
khiến tiền ra khỏi túi nhanh hơn vào. Hãy suy ngẫm một chút nhé. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao có người luôn luôn gặp may mắn trong đầu tư, còn mình thì cứ mãi loay hoay? Cha giàu dạy rằng cơ hội nằm ở khắp nơi, nhưng hầu hết mọi người bỏ lỡ vì thiếu kiến thức tài chính và sợ thất bại. Ông nhấn mạnh, người giàu tạo ra tiền chứ không để tiền điều khiển. Theo thống kê trong sách, hơn 90% cơ hội đầu tư bị bỏ qua vì thiếu hiểu biết về báo cáo tài chính hoặc luật pháp. Người giàu tạo ra tiền bằng hệ thống như xây dựng doanh nghiệp sử dụng tiền của người khác, OPM, một ý tưởng sáng tạo và đòn bẩy tài chính, chứ không phải chỉ bằng mồ hôi nước mắt như người nghèo thường làm. Cổ nhân đã dạy, trí tuệ là tài sản quý nhất. Có câu nói sâu sắc hơn, biết thì sống, không biết thì chết. Áp dụng vào tiền bạc, biết cách tạo ra tiền thì sống sung túc, tự do. Không biết thì cả đời loay hoay với nợ nần, chết dần trong áp lực. Ở Việt Nam mình thấy nhiều bạn trẻ khởi nghiệp thành công bằng cách nhìn ra cơ hội nhỏ, mua đất giá rẻ ở ngoại ô, cải tạo thành homestay cho thuê, hoặc đầu tư cổ phiếu công ty, công nghệ đang lên. Bài học này dạy chúng ta không sợ rủi ro, vì rủi ro ở khắp nơi, mà hãy dùng tri thức để xử lý chúng. Cha giàu nhắc, tri thức sẽ là thứ giúp bạn kiếm ra nhiều tiền. Những điều bạn không biết sẽ khiến bạn mất tiền. Nếu bạn đang chênh vênh, hãy bắt đầu bằng việc học một khóa về bất động sản hoặc chứng khoán. Đó chính là cách người giàu tạo ra tiền từ con số 0. Bài học số 6. Học để làm việc, không làm việc để kiếm tiền. Work to learn, don't work for money. Đây là bài học chuyển mình thật đẹp, thật ấm áp, như lời thì thầm từ người cha giàu dành cho những ai đang mệt mỏi với vòng quay công việc hàng ngày. Cha giàu dạy con trai, học để trở thành chủ, không phải nhân viên. Hãy học kỹ năng bán hàng, đàm phán, quản lý, đầu tư, vân vân. Không phải để xin việc làm ổn định với lương tháng, mà để xây dựng hệ thống, xây dựng đế chế của riêng mình. Người bình thường làm việc chỉ vì tiền, còn người giàu làm việc để học hỏi, để tích lũy kiến thức, biến họ thành ông chủ thực thụ. Trong sách còn nói về cách về hưu sớm, dùng đòn bẩy, nợ tốt, OPM, tiền của người khác, OPT, thời gian của người khác, để tài sản sinh lời đủ trang trải chi phí mà không cần làm việc vì tiền nữa. Cha giàu khẳng định, về hưu sớm không phải là dừng làm việc, mà là dừng làm việc vì tiền. Một ví dụ kinh điển từ sách, khi nói chuyện với sinh viên, cha giàu hỏi, bao nhiêu người trong các bạn có thể làm một cái hamburger ngon hơn McDonald's? Hầu hết giơ tay, nhưng ông cười. Vậy tại sao McDonald's kiếm được nhiều tiền hơn, còn các bạn thì không? Đó chính là lý do nhiều người tài năng lại chịu cảnh nghèo. Vì họ tập trung vào việc làm ra sản phẩm tốt, nhưng lại biết quá ít hoặc không biết gì về kinh doanh. Cuốn sách còn chỉ ra 5 lý do khiến người thông minh vẫn nghèo: sợ mất tiền, sợ rủi ro nên không đầu tư, thói quen xấu, chi tiêu không kiểm soát, lười biếng, không học hỏi liên tục. Thói quen xấu về tiền bạc, mua tiêu sản thay vì tài sản, và kiêu ngạo, nghĩ mình biết hết nên không chịu thay đổi. Nhưng trên hết, cha giàu dạy rằng quan trọng nhất là hành động. Thế giới sẽ xô đẩy bạn, người yếu bỏ cuộc, người mạnh học hỏi và tiếp tục. Như cái dao Việt Nam ta vẫn truyền lại, có công mài sắt, có ngày nên kim. Áp dụng vào tài chính, hãy kiên trì xây dựng tài sản mỗi ngày. Dù chỉ một bước nhỏ, đọc một trang sách về kinh doanh, đầu tư một khoản nhỏ vào quỹ ETF, học một kỹ năng mới như bán hàng online. Dần dần, kim sẽ sắc, tài sản sẽ lớn, và bạn sẽ tự do thật sự. Sau khi cùng lắng nghe những bài học sâu sắc từ cuốn Cha giàu cha nghèo, mình xin mời các bạn thực hiện một thử thách thật nhỏ nhưng cực kỳ mạnh mẽ. Chỉ vỏn vẹn 7 ngày thôi, nhưng có thể đánh dấu bước ngoặt, thay đổi cả quãng đời còn lại của chúng ta. Cha giàu từng dạy Robert rằng hành động nhỏ hôm nay sẽ tạo ra sự khác biệt lớn sau này. Và chính vì vậy, mình thiết kế thử thách nhỏ này hoàn toàn theo tinh thần của cuốn sách, tập trung xây dựng tài sản, rèn luyện tư duy tài chính và bắt đầu ngay lập tức. Dù chỉ với những bước rất nhỏ, mỗi ngày trong suốt 7 ngày tới, các bạn hãy dành ít thời gian để thực hiện ít nhất 3 điều sau đây. Thứ nhất, viết ra một tài sản mà bạn sẽ xây dựng. Dù nhỏ cũng được, mua một cuốn sách về đầu tư, mở tài khoản chứng khoán,
tìm một căn phòng nhỏ để cho thuê, hay thậm chí bắt đầu một ý tưởng kinh doanh online chỉ với vài trăm nghìn đồng. Và quyết định một bước hành động cụ thể hôm nay bạn sẽ làm để tiến gần hơn đến tài sản ấy. Hãy nhớ lời cha giàu, mỗi đô la bạn bỏ vào cột tài sản chính là bạn đang xây dựng tương lai tự do của chính mình. Thứ hai, dành 10 phút tĩnh lặng. Ngồi một mình, đặt tay lên ngực và lắng nghe trái tim thật chân thành. Điều gì khiến bạn thực sự tự do tài chính? Mình muốn tiền bạc làm việc cho mình như thế nào? Sau đó hãy ghi lại những suy nghĩ ấy. Đây chính là cách cha giàu dạy Robert tự vấn bản thân từ khi còn bé. Để phân biệt rõ ràng giữa làm việc vì tiền và để tiền làm việc cho mình. Tìm ít nhất một cơ hội hoặc một bài học từ cuộc sống. Hôm nay có thể là một bài viết hay về đầu tư, một câu chuyện thành công của ai đó, một ý tưởng kinh doanh nhỏ lóe lên trong đầu, hay thậm chí một hóa đơn nhắc nhở bạn về chi phí không cần thiết. Hãy nhìn nhận chúng như một dấu hiệu mà cuộc sống đang xô đẩy bạn học hỏi, rồi chân thành cảm ơn vì nó. Cha giàu thường nói, thế giới sẽ xô đẩy con, người yếu bỏ cuộc, người mạnh học hỏi và tiếp tục. Sau đúng 7 ngày, mình rất mong các bạn quay lại video này và chia sẻ thật lòng ở phần bình luận. Hành trình cha giàu cha nghèo của mình sau 7 ngày đã có những thay đổi gì? Hãy kể cho mọi người nghe bạn đã xây dựng tài sản gì? Bạn cảm nhận tự do tài chính ra sao? Và những bài học nhỏ nào đã khiến trái tim bạn rung động? Mình tin chắc rằng nhiều bạn sẽ ngạc nhiên với chính sự thay đổi của mình. Các bạn ơi, thử thách này không đòi hỏi tiền bạc, không đòi hỏi thời gian dài, chỉ cần sự kiên trì và trái tim muốn thay đổi. Như cha giàu đã dạy, bắt đầu từ hôm nay, dù chỉ một bước nhỏ cũng sẽ đưa con đến nơi mà hầu hết mọi người không bao giờ chạm tới. Mình đang rất mong chờ được đọc những chia sẻ của các bạn. Cảm ơn các bạn đã dũng cảm bước ra khỏi vùng an toàn để bắt đầu hành trình làm chủ tiền bạc. Hẹn gặp lại các bạn sau 7 ngày với những câu chuyện thật đẹp từ chính các bạn. Chúc các bạn 7 ngày thật ý nghĩa, thật nhiều hành động nhỏ nhưng đầy sức mạnh. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe đến phút cuối cùng. Nếu video hôm nay chạm đến trái tim bạn, hãy chia sẻ cho những người đang loay hoay với tiền bạc. Ủng hộ mình bằng một nút like, nhấn theo dõi và bật chuông để đón những video tiếp theo. Nếu bạn có cảm xúc, suy nghĩ hoặc câu chuyện của riêng mình về tiền bạc, hãy comment bên dưới nhé. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau thức tỉnh, cùng nhau thay đổi, cùng nhau sống một cuộc đời mà tiền bạc không còn là nỗi lo, mà là người bạn đồng hành. Chúc các bạn thật nhiều năng lượng và thật nhiều bài học ý nghĩa. Mình tin rằng từ hôm nay, bạn sẽ bắt đầu nhìn về tiền bạc theo một cách mới, cách của người giàu. Hẹn gặp lại nhé.